Có những món ăn chỉ cần ngửi thấy mùi thơm thôi là đã thấy cả một bầu trời tuổi thơ ùa về. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với bếp nhà của An Yên. Hôm nay mời bạn cùng mình vào bếp làm món cá chim trắng sốt cà chua, một đĩa mặn cực kỳ đưa cơm cho ngày bình yên này nhé. Nguyên liệu chính của mình hôm nay gồm có 2 con cá chim trắng tầm 6 lạng nha, và mình đã sơ chế sạch sẽ. Bây giờ thì mình sẽ đi khía ra để chiên nó lên nha. Cá chim trắng thì rất là béo, mà cái này thì đặc trưng của nó là hay sốt với cà là ngon nhất, hoặc là mình đem đi hấp ấy, rất là tuyệt vời luôn. Bây giờ thì cái cà này mình sẽ trần qua nước sôi để mình lột cái vỏ cho nó dễ nha. Cà mà mình để sốt đó, mình lột cái vỏ đi thì nó sẽ ngon hơn là mình để nguyên. Giờ mình sẽ cắt hạt lựu và băm nhuyễn nha. Cái này mà mình có cái máy xay sinh tố thì mình xay nó tiện hơn là mình băm. Máy của nhà mình là nó bị hư mất rồi. Ngò này thì mình cũng cắt ra để chút nữa mình rắc lên cá nha. Hành là không thể thiếu trong nấu ăn rồi. Nào là kho thịt này, kho cá này,
xào rau hay là xào bất kỳ cái hành lúc nào cũng ngon. Giờ mình sẽ đi chiên cá này. Hai con cá rất là tươi nha. Chiên vào cái chảo Elmix là rất đúng bài luôn nha. Đấy, chiên xong rồi mình chỉ cần đổ dầu ra thôi. Rồi mình lấy giấy mềm ra mình chùi qua một lần cũng đã sạch rồi. Chả rất là ok luôn nha. Bây giờ thì cá đã vàng hai mặt rồi, bây giờ mình vớt ra. Mình gắp ra riêng để mình đi sốt cà. Cả nhà thấy không? Mình chỉ cần lau sơ một lần thôi là cũng đã sạch trơn cái chảo rồi. Sạch bong sáng bóng là đây. Giờ mình sẽ cho vào đây một ít dầu. Rồi mình khử cái hành này lên. Mình sẽ đổ cái sốt này vào. Đổ cái cà chua bằm nhuyễn này nhé. Mình sẽ cho vào đây thêm một ít nước để cho nó nhanh nhuyễn nhé. Bây giờ mình sẽ nêm vào đây là 2 muỗng nước mắm. Thêm 1 muỗng đường, 1 muỗng cờ no. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng tương ớt nha, để cho nó hơi cay cay. Mình cho vào đây thêm một ít mì chính. Nhà mình là người Bắc cho nên ăn cái gì cũng cho mì chính. Còn nếu như bạn nào không thích ăn mì chính thì đừng bỏ. Bây giờ mình sẽ cho vào đây một ít tiêu nữa này. Đấy, rất là ngon. Bỏ tiêu hạt nó càng ngon hơn. Bây giờ mình sẽ đun liu riu để cho cái sốt nó ngấm vào trong con cá nha. Rất là ngon luôn. Nhà mình thì ở gần chợ nên là ăn toàn là ăn đồ tươi thôi. Đấy. Hấp dẫn lắm phải không cả nhà? Cái này thì hao cơm phải biết. Lại mà có thêm một dĩa rau sống, hoặc mình đem cuốn bánh tráng ấy cũng ngon. Như vậy là đã xong cái phần cá chiên trắng sốt cà rồi. Bây giờ mình sẽ ra đĩa và mời cả nhà mình cùng thưởng thức nha. Chúc cả nhà mình ngon miệng nha. Cảm ơn.
ơn các bạn đã xem video. Nếu yêu thích, hãy bấm like và đăng ký kênh để ủng hộ An Hiên làm thêm nhiều món ngon mỗi ngày nhé. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.